Xin chào tất cả anh chị em và các bạn đang quay trở lại với kênh nấu ăn của mình. Hôm nay xin mời anh chị em và các bạn cùng vào bếp làm một món ăn nữa rất là ngon, đó là cá tẩm bột chiên giòn. Thành phần nguyên liệu cho món ăn này gồm có 680g cá pasta filet. Cá này rửa sạch, sau đó dùng khăn giấy để thấm khô. 4 lông trắng trứng gà. Các bạn có thể dùng luôn lòng đỏ, nhưng nếu dùng lòng đỏ thì khi chiên dầu sẽ bị nổi bọt. Bột chiên xù, bột chiên giòn. Đây là bột chiên giòn nè các bạn. Người ta bán sẵn ngoài chợ, dùng để chiên tôm, chiên chuối chiên hoặc là chiên gà cũng được. Cá mình sẽ cắt ra từng miếng vừa ăn. Ướp vào trong cá nửa muỗng canh bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu, hai muỗng cà phê đầy hạt nêm gà. Mình dùng muỗng cà phê nhỏ, chút xíu muối, trộn đều. Cho một muỗng canh rượu nấu ăn. Cho một muỗng canh rượu nấu ăn để khử mùi tanh của cá. Ướp 15 phút cho thấm gia vị. Lòng trắng trứng gà mình sẽ đánh cho tan. Trước tiên mình sẽ lăn cá qua bột chiên giòn. Sau đó nhúng vào trong lòng trắng. Và tiếp tục cho qua bột xù. Và khi áo bột xù thì các bạn đừng có dùng cái tay này nha, tại vì tay này thì đang bị ướt. Nếu mà các bạn dùng tay này thì phần bột xù nó bị ướt theo, khi chiên nó sẽ không được giòn. Mình sẽ dùng muỗng thôi. Sẽ tiếp tục làm cho hết phần cá còn lại. Lăn qua bột chiên giòn, lòng trắng trứng gà, bột chiên xù. Bột chiên xù và bột chiên giòn thì không có liều lượng nhất định nha. Mình sẽ lấy một phần vừa phải thôi. Khi nào thiếu mình sẽ lấy thêm. Bột chiên giòn này người ta cũng đã có nêm gia vị sẵn rồi, nên mình không cần nêm thêm gì vào trong đó. Mình sẽ tẩm bột hết một lần như thế này để chiên cho nhanh. Khi dầu sôi nhẹ như thế này là mình cho cá vào chiên được rồi, đừng có để dầu quá nóng. Tại vì cái bột xù này á, nó rất là nhanh khét, nếu mà mình cho vào trong lúc dầu quá nóng nó sẽ khét ngay lập tức. Chiên mỗi lần một ít thôi, đừng chiên quá nhiều. Thời gian đầu bỏ cá vào mình đừng có trở nha. Đợi khi nào lớp bột cứng lại và phần mặt bên dưới nó hơi vàng thì mình mới trở mặt nha.
Rồi khi mặt bên dưới hơi vàng nè, mình trở. Bếp có chín số, mình để lửa số 7, bởi vì cá cũng rất là nhanh chín. Nếu mình để lửa nhỏ chiên từ từ, chiên lâu quá thì phần thịt cá bên trong sẽ bị khô. Mình sẽ chiên vàng luôn rồi mới gấp ra. Còn nếu như mà các bạn chiên nhiều quá ăn không hết thì phần nào mình ăn liền mình sẽ chiên vàng luôn. Còn phần nào chưa ăn thì chỉ chiên vàng khoảng 70%, sau đó lấy ra, chỉ đến khi nào ăn mình sẽ cho vào chảo chiên lại lần thứ hai, hoặc là cho vào nồi air fryer để chiên lại. Như vậy thì nó sẽ ngon hơn nha. Cá vàng giòn như thế này là được rồi, mình sẽ gấp ra rổ để cho chảy bớt dầu. Gấp ra rổ thì nó sẽ thông thoáng hơn, nó không có bị thấm hút ngược dầu trở lại vào trong cá. Món cá tẩm bột chiên giòn đã xong rồi, nhìn rất là ngon và hấp dẫn luôn. Món này các bạn có thể ăn chung với tương cà, tương ớt, sốt mayonnaise hoặc là sốt chua ngọt tùy thích. Riêng mình thì mình thích ăn chung với sốt chua ngọt hơn. Bên ngoài thì giòn, bên trong thì mềm, ăn rất là ngon. Các bạn cũng có thể làm món ăn này để đãi tiệc trong các bữa họp mặt gia đình cũng được luôn nha. Cảm ơn anh chị em và các bạn đã xem. Nếu như yêu thích món này của mình thì bấm like, share, đăng ký kênh, bấm chuông để ủng hộ cho kênh của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong món ăn lần sau.